Hôm nay tôi sẽ giải thích về máy dán cạnh, các bước điều chỉnh lượng keo trong nồi keo Ever. Máy dán sử dụng lâu dài, nếu lượng keo quá nhiều hay quá ít, chúng ta nên điều chỉnh nó như thế nào? Để thực hiện điều chỉnh keo, đầu tiên ta cần lục giác để mở và một cờ lay để hỗ trợ. Tìm đến vị trí đai ốc điều chỉnh keo. Để có thể chỉnh keo, chúng ta cần nới lỏng đai ốc ở vị trí này. Ở đây chúng ta sẽ dùng lục giác để thao tác. Chúng ta sẽ điều chỉnh lượng keo ở vị trí này. Vặn xuống sẽ điều chỉnh giảm lượng keo. Vặn lên trên để tăng lượng keo. Sau khi điều chỉnh lượng keo xong, lưu ý cần phải siết chặt đai ốc, như vậy là hoàn tất việc chỉnh keo.